Ở đây chúng ta mới của nó một xong rồi. Ừ, con đói chưa hả? À, à, thế là bố để cháu để em bé nhá. Đấy, không động này đâu, không động này nhá. Ui, của bé này, bỏng. Dạ ơi, bà thổi nguội nhá, một món con. Đấy, đấy. Rồi, phát, tiếp một cái bọc. Để rồi tụi nó khéo quá nhỉ. Có thể là ăn bột này phải hay là sữa vào nhỉ? Chịu khó Tướng nhé con. Ngọt quá nhỉ. Trộm vía quá nhỉ chúng Nam nhỉ. Chưa ăn no rồi bạn. Thế ở đây bà trông nhá. Nói nhỉ. Để cháu đi làm cái nhà để củi bạn. Mấy ngày mưa nó cũng ướt hết rồi. Nhỉ. Đây củi để cho nó sạch nha, nó khô nha. Cứ chơi chơi rồi bạn. Đấy. Đây mà củi nhá. Củi đi làm nhỉ. Vâng nhà củi nhá nhỉ. Thật mát đi. Củi cho củi phải ướt nhỉ. Và đợi em vào nhé.
Đường có hai đường, không biết là nên đi đường này. Tôi rất tin tưởng đồng chí Dương. Tôi hy vọng rằng đồng chí ấy sẽ giữ tài liệu bí mật này cho thật tốt.
Chào đồng chí. Chào chị Huy. Hôm nay chị bên đây có vấn đề gì ạ? Tôi đến đây có một số vấn đề quan trọng. Thứ nhất là tặng bằng khen cho cậu. Thứ hai là có một số nhiệm vụ quan trọng cần cậu giải quyết. Dạ vâng. Vậy thì mời chị Huy các bằng nước. Thì đó. Mời chị. Chứ mời chị Huy ra đây uống nước. Tôi được đơn vị giao cho một số tài liệu mang đến đây cho cậu và cầm giấy khen của cậu gửi ra cho cậu. Vâng, tôi cảm ơn chị Huy. Chị uống nước. Được, nước. Chị Huy đã phải lặn lội đường xa đến đây rất vất vả chị Huy lắm. Đấy là nhiệm vụ được cấp trên giao cho thì phải hoàn thành tốt cậu. Vâng. Và đây là bằng khen của cậu với sự cố gắng và nhiệt huyết của cậu 2 năm qua thì cậu là được cấp trên tặng cho bằng khen. Vâng. Thật sự là hôm nay tôi rất là vui khi chị Huy đã đến đây và trao thưởng bằng khen cho tôi. Tôi cảm ơn rất nhiều. Đấy là phần thưởng cậu xứng đáng nhận nhé. Vâng. Đây là phần thưởng về sự nỗ lực của cậu và những cố gắng mà cậu đã hoàn thành tốt 2 năm qua. Dạ vâng. Cái này là bằng khen của tôi thì thực sự là tôi cũng rất là cảm ơn đơn vị đã cố gắng để tạo điều kiện để tặng bằng khen cho tôi. Còn một vấn đề thứ hai nữa rất là quan trọng. Đây là tài liệu bí mật được đơn vị giao cho tôi mang đến cho cậu. Vâng. Để tôi cất giữ hay làm gì ạ? Để cho cậu cất giữ. Cái này cực kỳ quan trọng. Vâng. Trong nhà cậu còn ai khác? Thưa chỉ huy là trong nhà cũng có một bà cụ với lại một em bé nữa. Thế được rồi. Vấn đề này rất là quan trọng. Được Vâng. để người thứ ba biết. Vâng. Tôi nghĩ là chỗ này thân thiện. Dạ vâng. Vậy thì mình chỉ huy ra bên này cho nó vắng vẻ. Được. Mà chỉ huy trong đây. Vâng. Chỉ ra đây cho nó vắng vẻ. Đây là khu vườn của cậu. Vâng, đây là khu vườn rau tôi vừa canh tác. Chỉ ra đây. Thế chưa, chắc là ngồi đây cho nó yên tĩnh. Cô lại đây. Dạ vâng. Đây là những khu bí mật quân sự của chúng ta. Vâng. Cực kỳ quan trọng. Những cái này cậu được lệnh là phải giữ thật cẩn thận. Nhưng thứ này. Vâng. Đây là những nơi cất giấu vũ khí. Đúng rồi. Đây là kho cất giấu vũ khí hạng nặng của chúng ta. Vâng. Còn bên này là kho nhiên liệu. Cái này tuyệt đối cậu phải cất giữ một chỗ nào rất kiên cố và cất cẩn thận. Bên này là phía tây bắc. Vâng.
Còn bên này là phía đông nam. Vâng. Đây là bãi mìn tập kết mà quân ta đã chuẩn bị trước. Vâng. Còn đây là con đường mòn, con đường cực kỳ quan trọng Vâng. để đi vào khu bãi mìn này. Vâng. Bên dưới này là sân tập trung của Vâng. chúng ta. Còn góc bên này là nhà kho. Cậu còn thắc mắc chỗ nào không? Đây là những cái chỗ mà quân ta đóng quân và dự trữ vũ khí phải không ạ? Đúng rồi, Đây là những cái hầm rất là kiên cố. đúng rồi. Những cái này được quân chúng ta xây dựng rất là kiên cố và vững chắc. Cái này tuyệt đối bí mật, cho nên chỉ có tôi với cậu và đơn vị được biết. Tôi nhấn mạnh lại với cậu, cái này cực kỳ quan trọng. Vâng. Chỉ có tôi với cậu và đơn vị được biết. Vâng. Cái này nó liên quan đến toàn bộ đơn vị của chúng ta, cho nên cậu phải tuyệt đối là giữ bí mật. Vâng. Tôi và đơn vị đều thấy cậu là một người rất là trung thực và có năng lực. Vâng. Và chúng tôi tin tưởng cậu. Vâng. Cho nên chúng tôi mới giao những tài liệu quan trọng này cho cậu. Vâng. Để tôi xem qua. Đây, cậu xem. Còn thắc mắc chỗ nào thì cứ hỏi tôi. Vâng. Đây là khu A1 là khu vũ khí. Đúng rồi. Là B1 là khu kho nhiên liệu. Cái bản đồ này thật sự là rất là chi tiết và rõ ràng. Thì tôi cũng cảm thấy là mình phải có trách nhiệm để bảo vệ và gìn giữ. Được. Còn đây nữa, đây là cuốn sổ ghi chép toàn bộ những thứ như là đạn dược và Vâng. đạn, toàn bộ trong này là có ghi chép hết những thứ đạn dược, rồi là lương thực các thứ. Vâng. Bố trí ở đâu. Vâng. và được cất giấu ở đâu là đều có hết trong này. Vâng. Đây là có những cả súng và đạn pháo phải Đúng không? rồi, cả bên này nữa. Ừ. Toàn bộ những cái gì nhu yếu phẩm cần thiết của quân ta đều Vâng. được ghi hết trong quyển sổ này. Vâng. Hôm nay tôi sẽ bàn giao lại cho cậu ấy. Dạ vâng. Cậu phải tuyệt đối giữ bí mật. Vâng. Chứ yên tâm, tôi sẽ cố gắng giữ bí mật một cách tối đa nhất và an toàn nhất. Còn đây nữa, đây là toàn bộ số hồ sơ và tài liệu. Cậu xem qua đi. Vâng. Tức là đây là những cái tài liệu mà đơn vị giao cho tôi để bảo vệ và gìn giữ. Đúng rồi, đây là toàn bộ tài liệu trong này. Vâng. Cậu xem qua một lượt. Về cái phòng giấy tờ này thì tôi không có thắc mắc gì cả. Được. Vâng. Cậu là một người trung thực và thật thà. Vâng. Tôi cũng như đơn vị rất là tin tưởng cậu. Vâng. Tôi mong rằng cậu sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao và giữ kín những tài liệu này. Vâng. Thì được đơn vị và chỉ huy giao cho nhiệm vụ lần này thì tôi cảm thấy là mình cần phải cố gắng hơn nữa. Và đặc biệt là phải giữ bí mật của quốc gia. Thì tôi sẽ cố gắng hết sức. Đây là nhiệm vụ của cậu. Vâng. Đây là chìa khóa. Vâng. Tôi giao cho cậu. Vâng. Tôi sẽ cố gắng cất giữ cẩn thận. Còn đây nữa, đây là một món quà tôi chuẩn bị mang đến cho cậu. Vâng. Đây là một bình nước sử dụng trong quân đội, nó rất là tiện trong công việc. Vâng. Tôi tặng nó cho cậu. Tôi cảm ơn chỉ huy rất là nhiều. Đây là món quà tôi nghĩ là rất là quý giá. Có những ngày tôi đi làm thì rất là cần để được nước.
Thế hôm nay cũng mời chị về ở lại để ăn cơm với tôi đã, có về đơn vị. Thôi, tôi được đơn vị giao cho nhiệm vụ mang tài liệu đến cho cậu thì tôi cũng có công việc ở đơn vị nữa. Vâng, Tôi phải vội về để chấp hành mệnh lệnh của đơn vị. vâng. Thế thì cũng vất vả cho chị Huy rất là nhiều rồi. Đấy là nhiệm vụ thì phải hoàn thành. Tôi chắc phải đợi trời tối tôi mới về Dạ vâng, để cho đỡ có người chú ý. vâng. Thì cái nhiệm vụ lần này thì rất là quan trọng, thì chị Huy đợi trời tối lúc xong về cũng được. Vì là bây giờ chỉ còn sáng thì tôi nghĩ là ở đây cũng khá là vắng vẻ, nhưng mà cũng có người ta nhìn vào thì nó cũng không hay lắm. Được. Mấy năm vừa qua của cậu, cuộc sống của cậu như thế nào? Thì từ lúc từ đơn vị trở về thì tôi cũng phát triển trang trại cũng khá là tốt. Tôi biết cậu là một người chăm chỉ. Lúc ở đơn vị chúng tôi cũng biết cậu là một người chăm chỉ, cho nên tôi nghĩ cuộc sống sẽ không có gì khó khăn đối với cậu. Vâng, tôi cảm ơn chị rất nhiều. Thì tôi cũng trở lại cái mảnh đất này là mảnh đất của bố mẹ tôi để lại. Thì tôi ở đây cũng được 6-7 tháng rồi, thì cũng có rất nhiều khó khăn, nhưng mà rất là may ở trong quân đội được rèn luyện thì tôi đã vượt qua được một cách khá là tốt. Bây giờ thì trang trại của tôi thì cũng có nhiều vật nuôi và cũng tự cung tự cấp được khá đầy đủ. Thế là tốt rồi cậu. Vâng. Thế tương lai thì chỉ huy có định tính là làm lâu dài ở trong đơn vị không? Tôi thì tôi cũng được đơn vị giao cho nhiệm vụ là đi học sĩ quan đặc công, Vâng. nhưng tôi cũng đã suy nghĩ, tôi còn bố già và bữa con ở nhà nữa, Vâng. thì tôi cũng suy nghĩ rồi, chắc 1-2 tháng nữa tôi sẽ nghỉ về để phát triển kinh tế. Dạ vâng. Tức là chỉ huy sẽ ở trong quân ngũ khoảng 2 tháng nữa thì hết nhiệm vụ là chỉ huy sẽ về. Thì tôi cũng chúc cho là công việc cũng như là cuộc sống của gia đình của chỉ huy sẽ ngày một tốt hơn. Cảm ơn cậu. Tôi cũng đã suy nghĩ rất nhiều. Tôi cũng muốn là phát triển sự nghiệp ở trong đơn vị. Vâng. Nhưng mà tôi còn gia đình Vâng. và còn các con. Vâng. Cho nên là tôi đã quyết định là 1-2 tháng nữa tôi sẽ về để chăm sóc cho gia đình tôi. Vâng. Thì cũng bây giờ thì chúng ta cũng đã được rèn luyện ở trong quân đội cũng khá lâu rồi. Thì tôi thì vào sớm hơn, ra quân sớm hơn chỉ huy, thì rất cảm ơn chỉ huy đã rèn luyện và chỉ bảo tôi những năm tháng ở trong quân đội vừa rồi. Tôi thì tôi nghĩ về gia đình nhiều hơn, cho nên tôi quyết định là về với gia đình, nhưng sau này nếu như Tổ quốc cần tôi thì tôi sẵn sàng nhận nhiệm vụ. Vâng. Tôi thì cũng vậy thôi. Tôi về đây phát triển kinh tế thì khi nào mà đơn vị cần và Tổ quốc cần tôi thì tôi sẵn sàng đứng lên để bảo vệ Tổ quốc. Đó là một điều rất là tốt. Tôi với cậu là mỗi những người lính cần phải phát huy. Tôi hy vọng rằng cậu sẽ giữ tốt tài liệu bí mật này. Vâng. Thì chiếc vòng bí mật này thì tôi sẽ cố gắng là giữ gìn và bảo vệ thật tốt. Tôi xin chào cậu. Vâng. Ôi trời cũng sắp tối rồi thì tôi sẽ phải về đơn vị. Vâng. Thì chỉ huy cứ đi hết cánh rừng này thì sẽ đến ngoài thành phố, thì lúc đó thì trời tối hẳn thì sẽ không lo người ta chú ý. Thì cũng cảm ơn chị rất nhiều.
Chào đồng chí. Rất là cẩn thận. Đây toàn là những tài liệu rất là quan trọng và bí mật. Mình sẽ phải giữ gìn rất là cẩn thận. Đây rất thích hợp để đào chiếc hầm bí mật, rất thuận tiện để bảo quản những tài liệu quan trọng. Ngày trước còn ở trong quân đội thì mình đã đào rất là nhiều hầm rồi, nên là công việc này khá là dễ dàng.
Đầu chiếc hầm bí mật tại đây.
Lâu không đào đất để người thật, nhưng mà mình sẽ cố gắng. Chỉ huy đã giao cho mình nhiệm vụ là phải cất giấu những tài liệu bí mật. Mình sẽ cố gắng để hoàn thành căn hầm này. Rất nhiều đá. Chỉ huy đã tin tưởng mình như vậy, mình sẽ phải cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ lần này.
Thì tay ăn mận đã con ơi. Vâng. Ừ. Vâng. Bà ngồi đây bà. Vâng. Ngày cũng mệt quá bạn. Làm cái hầm này cũng có sức. Cao bao đấy. Không biết không còn. Cũng mệt đấy bạn, vì là cái đất này toàn đá. Ừ. Nhưng mà chỉ huy giao cháu là cháu phải hoàn thành. Bạn ăn mặn đi bà. Cố gắng con nhá. Vâng. Ăn uống đi rồi nghỉ bây giờ lại làm tiếp. Vâng. Ăn đi bà. Mấy hôm nay cháu bận thì bà cố gắng là hộ cháu chăm sóc em bé với lại chăm sóc vật nuôi cháu nhé. Vâng. Chỉ huy giao cho là giữ tài liệu bí mật thì cháu cũng không thể tiết lộ được. Với cả là cũng hôm này cũng chắc cháu nghĩ là cũng mất khá nhiều thời gian. Bắt được bà. Cố gắng con nhá. Vâng. Con cứ cố gắng làm. Vâng. Còn em bé thì có 300. Tối thì bà cho ăn bột. Vâng. Buồn ngủ bà cho con nó ngủ. Vâng. Cố gắng làm nhé. Vâng. Thế là em bé ngủ chưa dậy à bà? Em bé ngủ chưa dậy rồi. Vâng. Thế tí nữa dậy thì bà pha bột với lại lấy sữa cho ăn hộ cháu nhé. Vâng. Cố gắng là làm. Vâng. Bận bận đi bà. Đất này cái đất nào mệt thật bà. Nhiều đá, còn đá phong. Vâng. Nhưng mà được cái là cháu trong một đội cháu cũng đào qua rất nhiều rồi. Nên là cũng tôi nghĩ là cũng xong sớm. Tầm 10 đến 15 ngày sao. Cố gắng con nhé. Vâng. Ngon bà có chồng con cho cái gì. Vâng. Chắc là tối nay cháu cũng về muộn nhé. Thì bà cứ nấu ăn trước đi nhé. Nấu ăn xong rồi cho em bé ăn. Còn cháu thì bà không lo đâu. Tí là nói cháu ăn xong. Cũng cố gắng làm cái tối cho nó mát. Làm cho nó đỡ mệt. Để cái ăn cơm xong đi. Vâng. Không nữa bà. Chắc là cháu ăn thế thôi bà. Anh thủ đi làm mà. Cái đó không sớm. Sợ làm 10-15 ngày là cố gắng hoàn thành. Bà cất đi. Vâng. Bác phải lo cháu.
Người ta về ăn cơm với con à? Bà, Ừ. em bé Sông Lam à? Con bảo làm có một chuyện đấy, người hơi cái chỗ đó để bà. Yêu chị. Ừ. Ngoan thế, Sông Lam vào nhé. Ngủ dậy nó ngoan đi bà nhỉ? Đi về đi bà. Điện thoại nhé. Mai làm tiếp bà nhỉ? Cợm thôi nhỉ? Bỏ qua con ạ. Gì bố bỏ nha. Yêu thế nhỉ? Là thế bà sao đây nó còn xong sẽ cơm. Nhiều quá Sông Lam nha. Bán cơm nhỉ? Thằng chúng con luôn ra thì bằng quỵ đây. Bán cơm đi bà. Bảo cho nó lô. Vậy các bạn phải bảo nhé không? Bán cơm luôn. À, ăn đi. Cô là đó, của mấy nào? Rồi con cơm nha. Là con bệnh trong đang bán đi bà. Bán cơm. Ăn cơm đi bà. Tốt. Ăn nhiều nhá. Không ăn được không? Ăn đi bà, ăn thịt đi bà. Ăn gì được? Ăn gì nữa? Rồi rồi. Cơ bản nấu ngon các bạn. Bản nấu ngon. Làm mệt thì con phải vắt tay ăn nhiều rồi nhá. Khỏe. Vâng, ba cái con ăn đi. Bà nấu cơm ngon các bạn. Khỏe. Vâng. Xong rồi, chúng ta mua này. Rồi, có được. Bạn xem rằng vậy luôn. Nhiều vào nhân luôn. Luôn phải hơi dày chứ. Con này lớn nhưng mà nó mảnh của anh. Ăn mày. Mama. Em tự nhận. Này để thay với bột cho đẹp không?
Đây là bản thiết kế của căn hầm bí mật này. Mình sẽ thiết kế làm sao cho nó tiện nghi và hợp lý nhất. Này là phải đục rộng thêm và vông vắn thêm một chút nữa thì mới được. Đó.
Mình sẽ giấu kín chiếc hộp này để cái bí mật cho cô ta.
Con thế này con. Đây nào. Ui giời ơi. Thân một chưa bà. Nghe nhỉ. À. À. Ừ, đấy. Đấy không nhiều nhỉ. Đường quá nhỉ. Đó là nó sắp xong chưa? Đào xong hết rồi bà. Ừ. Bây giờ là tớ đang làm cái giường này. Ừ. Mà là cái giường thì chỗ nghỉ ngơi. Ừ. Trong nhà cũng khá chật đấy. Ừ. Ừ. Và trang trí một chút này. Ồ, em bán bột ngoan nhỉ. Ăn được hết không bà? Ừ. Vâng. Ừ. Ừ. Nhiều nhỉ. Chào bếp tí hả bà? Bữa nay muộn quá. Ôi, yêu thế nhỉ. Bữa nay làm việc đấy nhỉ. Đấy. Nghe cả nhỉ. Rồi. Đấy. Ghê nhỉ. Ừ. Ừ. Còn làm cái giường các bạn đang làm nốt cái giường. Vâng. Tức là một hai hôm nữa mới xong được. Chỉ. Vâng. Ừ. Em ấy ở bà ngoan nhá, thấy chưa, ở bà cụ ngoan nhá, bà cụ chăm sóc nhé. Ừ. Ừ. Cố gắng lên nhá, mệt rồi nhỉ. Vâng. Ừ. Cháu cũng nghỉ ngơi bạn. Cháu nào vừa làm rồi. Cháu tính làm cái giường đấy xong thì thêm bộ bàn ghế ở đây để phải trang trí thêm nữa. Ừ. Chủ yếu là còn làm cái cửa ấy nữa, cửa đá đây. Ừ. Lúc nào mình thu ở nhà mình đóng vào. Ừ. Ừ. Vườn rau thấy dạo này tốt đấy bà nhỉ? Ừ, tốt rồi. Vâng, cái đất đấy có phải là năng là hợp với trồng rau hơn. Ừ. Gió nó ướt nè, mưa gió. Vâng, Ừ. đấy thì cần nước để ra tưới nó dễ hơn. Ừ. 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 Rồi. Ừ, chưa? Ừ, nhiều quá. Bà cho chú Lam ngủ đi, cho thấy nhiều buồn ngủ. Ừ. Vâng. Chào cụ nha, cụ bé tập. Ui. Bye bye nhá. Bye đi ngủ nhá. Kìa bạn nhỉ. Lại đi ngủ nhá. Buồn ngủ với bạn nhỉ. Ừ.
Nhiều trời thế nhỉ, nó dậy lâu chưa? Nhiều trời quá nhỉ. Yes. Để xem bằng ngoại nấu cơm nhé, nấu cơm phụ ra của nó. Lớn tương rồi. Mà chẳng có lớn tương này mà. Mẹ gọi nha. Xem bằng ngoại đi. Bà cũng là cụ nấu cơm mà. Bà cụ nấu cơm xong chưa? Ôi, bà cụ nấu cơm xong chưa? Con Hai chén bữa các bạn nhỉ? Mua trắng. Ủa dậy em khóc một bài nhỉ? hoa lắm, càng giống càng ngoan, càng ngoan. Bố có đi làm cái đấy. Cậu cũng làm gần xong hầm rồi. Lên lúc để xong mình đều đã lên trên làm. Ngon lắm. Mà các bạn phải khóc lên. Ăn cơm thôi bà ơi. Còn chú Lam em măm thôi nhỉ? Ồ. Măm nhỉ, bỏ lấy đồ ăn nhá. Ăn cơm thôi nhỉ. Muộn rồi. Ra của mỏng nhá. Ngoan nhỉ. Cho lại bố một tí nhá, một cái cơm nhá. Ăn cơm đi bà. Con đang thế luôn cơm luôn. Đấy. Rồi. Anh chuẩn bị cho con một bàn cơm. Ôi, hôm nay dậy ăn ngủ được không? Nhiều nhỉ. Đấy, ăn luôn cơm. Ăn cơm đi. Bàn cơm đi bà. Để bố bé nữa. Mắm nhỉ. Mắm cái gì này? Cái này nha. Là đấy. Ôi. Đẹp quá. Ôi. Cứ đi bà. Bao nhiêu hả bạn? Chú làm mắm đi. Đó, được. Hôm nay xem luôn luôn chú làm. Chú nấu ban có được không bà? Ngon mà. Cái ban nhiều vậy nhé. Đây rau mình trồng vậy hả bà? Lớn ra nhỉ bà nhỉ? Mùa mưa. Ăn nhiều ấy hả bà? Qua thử được hả bà? Chú đang ăn gì con? Ăn rau không? Dạ. Dạ. Lấy rau nhá. Lấy rau rồi. Đó. Vẫn cần rồi thấy không? Ở đây có cái gì mà? Ăn được.
Con ăn đi nhá, con đậu không? Ăn đi con. Gọt quậy này. Đó, cho ăn. Con tâm luôn. Đây. Đấy, giờ mình nhá.
con này xưa là nguyên hạt quả cho thương nhân đi con đi kia mà xanh nhỉ
vâng để đại ra bằng đều hết con trai con gái anh là con trai đấy con gái của nó đi học gặp nhau chứ là phải khai chứ vâng thế thì thông gia thì phải mai chứ được rồi ai chán lắm rồi quay có cầu bình mua rồi ra lấy con bình khác con làm ba bốn mươi đi lên xe đó
Con chúng ta chơi với bà đấy à con? Ừ. Thì cái nhỉ, dậy lâu chưa bạn? Lâu rồi. Một đấy nào, nhớ quá rồi nhỉ. Vậy nào, nhớ quá rồi. Chưa. Ừ. Về nhà với bà ngoan không bà? Ngoan lắm. Vâng. Khá học đi. Vâng. Đi chơi thì. Mà anh cháu vừa đi làm cái cửa sắt về xong, cửa cái hầm ấy. Đi ra ngoài cái quán ngoài này có cái chỗ làm nó rộng mà. Xong là mượn máy hàn của họ luôn. Làm rồi. Vâng. Cứ làm rồi dậy không xong. Vâng. Bây giờ bà cụ ngoan nhỉ. Ừ. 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 Ừ.
cứ nghỉ ngơi một tí rồi con đi làm. Vâng. Con đi kỷ niệm 3 phút cho nó ăn ngủ. Thì nữa lúc nào đến giờ là bà một cho em nghe nói. Yêu nè. Con đi vào cụ nhé. Thế bà cho con ngủ nhé. Để mới làm nhá nhỉ. Nhỉ. Đúng không là nhỉ. Vào bế nhé.
Hello em, hello. Bên này. Đến tiêu rồi. Tiêu rồi. Nè. Trong nhà nhé, trong nhà dọn nhé, trong nhà ngoan nhé. Như này. Đây.
Thôi chú lao của bố chưa chưa à con. Ôi ngoan thế nhỉ. Ơi thương thế. Của bé tí nào. Rồi giờ quát nhỉ. Bố làm được mãi xong cơ. Đây là cái mắt của nó này. Mắt này, mũi này nha, mồm này nha, eo eo không. Thích đồ chơi này không? Đây nha, gọn quá nha, nhà suốt chứ nha, nhà bà cụ suốt nha, nhiều quá. Con làm xong chưa? Xong rồi bạn, hôm nay là xong hết rồi. Nói chung là ăn bột chưa bạn? Con nó ăn rồi. Vâng, ăn rồi. Ngoan nha, bà cụ suốt bố đi làm nữa nha. Rồi. May ở đây là có bà cụ trông đỡ cháu, là cháu đỡ mệt quá. Đào hầm mũ lâu phết, mãi bây giờ mới xong được. Vâng. Thế bà cụ nấu cơm nhé. Làm cho em bé đi chơi một tí. Con nó không chơi. Để bé đi hôm chơi này nó thích không? Nấu cơm nhé. Con trống con đây con em vừa muốn làm xong chưa nhỉ? Đấy cho về văn phòng rồi con. Đấy một căn phòng rồi nhỉ. Yeah. Bằng khen của bố này thấy không? Cầm này mát nhỉ. Bằng khen của bố sắp con luận đấy nhá. Hết rồi à. Đấy rồi. Đây lấy này cho con chơi. Này. Rồi con nhé.
Nấu đây bà. Để ngoài mát lắm bà. Rộng rãi lên thế nào. Trang trí cũng xinh đẹp, gọn gàng. Thế thôi. Mát. Hôm nào lâu hết bà. Ừ. Thời gian khá lâu vì đất đá nhiều. Ở trong này thì nó mát. Mát, có mát. Rộng rãi, mát mẻ. Ở đây thì nó vừa mát lại vừa yên tĩnh bạn. Họ cũng vừa làm đây xong rồi còn đầy đủ các thứ nữa. Ngày trước là lính trống đào nhiều cái này quen, mà trước thì có nhiều người đào hơn. Gọn rồi. Vâng. Gọn đẹp. Mát. Được cái là nếu mà mưa bão đi không lo bà nhỉ? Cái đây thì một bạn không lo thế nào rồi. Đi lắm. Thế bà nấu cơm xong rồi? Bà nấu cơm xong rồi. Và xong em bé thì nấu canh bà. Nấu canh. Thế bà nghỉ ngơi đi.
Bà ngoại ăn cơm rồi. Cháu ăn cơm cho Lam ơi. Xong rồi. Rồi bà cần suốt kìa. Quá. Đấy, chơi nhá. Thôi cơm rồi nha. Muộn rồi nha. Đã đói chưa bà? Muộn rồi. Cùng nhau luôn. Đi luôn tâm đi. À. Có bà bè cho bé chút lọt chứ. Làm cơm nhá. Ô, để bố nhá. Con này bố nhá. Bố cũng ăn nhiều vào nhá. Rồi, tập đi. Đó nhá. Phụ lấy bột lấy sữa cho ăn. Ngon. Ngon hết của. Ăn nhỏ. Nhiều. Cũng ăn đi bà cụ. Đó đây ngon. Được rồi đó. Rồi, còn đây. Rồi. Rồi. Đấy. Rồi. Rồi, ngon nhá. Nó cũng ăn cánh em nó cũng chả lốt. Cái làm này bố ăn này con. Đấy, mọc ra không ăn được rồi kìa. Ngon thế. Có mệt không? Có mệt không? Cũng mệt đấy bạn. Nhưng mà cũng được nghỉ ngơi đợi rồi. Làm xong cho thấy thoải mái hơn. Cái tỉnh, mà cũng thăm rồi. Mình cũng làm có chậm một mình. Hôm nay có bà chồng con bé của cháu. Rồi. Được rồi con. Sắp biết ăn rồi bạn. Thật ra.